Hello anh em, sắp game lên sóng rồi đây. Như anh em cũng biết, sự kiện đình đám nhất trong làng game mỗi năm chính là cuộc bình chọn The Game Award. Và cũng như mọi năm thôi, đã có mặt ở trong danh sách đề cử này thì chắc chắn là những siêu phẩm có 102. Hơn nữa, The Game Award năm nay khá là cạnh tranh. Còn có 5 tựa game mobile đưa đề cử là Best Game Mobile, vô cùng bất ngờ luôn. Cùng Sắp Game đi tìm hiểu kỹ hơn về những tựa game này nha. Trong video ngày hôm nay sẽ có 5 game mobile và 5 game ở các nền tảng khác nhau với nhiều lượt đề cử nhất. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Cái tên đầu tiên trong danh sách top 5 game mobile được đề cử Best Mobile Game là Final Fantasy VII Evo Crisis. Đây là tựa game nhập vai chiến thuật phiên bản di động của thương hiệu Final Fantasy. Được biết, Final Fantasy VII Evo Crisis sẽ tổng hợp câu chuyện của toàn bộ các trò chơi nằm trong vũ trụ Final Fantasy VII như Crisis Core và Dirge of Cerberus. Ngoài ra, phiên bản mới này còn mở ra câu chuyện chưa từng kể về phản diện chính của Final Fantasy VII, Sephiroth. Game sử dụng nền đồ họa 3D sống động với tạo hình nhân vật tinh tế cùng kết xuất hình ảnh và hiệu ứng đầy ấn tượng. Hơn thế nữa, đội ngũ sản xuất có kết hợp nhiều loại phong cách thiết kế khác nhau vào trong trò chơi, từ chân thực sống động cho tới chibi dễ thương vô cùng đa dạng. Game có lối chơi đánh theo lượt gần giống với Final Fantasy VII bản gốc. Hơn nữa, còn được bổ sung thêm chế độ tự động và tăng tốc độ chiến đấu giúp thuận tiện hơn. Và bên cạnh các chế độ chơi đơn, Final Fantasy VII Evo Crisis còn được bổ sung thêm các chế độ chơi trực tuyến, đặc biệt là các chế độ nhiều người chơi cực kỳ phong phú. Và anh em đã chơi qua Final Fantasy VII Evo Crisis chưa? Review cùng Sắp Game nha. Cái tên tiếp theo là tựa game vô cùng quen thuộc Honkai Star Rail. Tựa game thuộc thể loại nhập vai phiêu lưu kết hợp chiến thuật theo lượt. Game được phát hành chính thức vào ngày 26 tháng 4 năm 2023 trên đa nền tảng bao gồm Android, iOS, PlayStation, PC và Epic Game. Bối cảnh của game diễn ra sau những sự kiện của Honkai Impact 3. Anh em sẽ tham gia vào một hành trình mới tìm kiếm các Stellaron và chiến đấu chống lại sự xâm lược của quân đoàn phản vật chất. Ngoài việc nhập vai chiến đấu, khám phá thế giới rộng lớn ở trong game, anh em còn có thể tham gia vào cơ chế gacha, nghĩa là anh em có thể sử dụng các loại tiền tệ ở trong game để sưu tập nhân vật cũng như vũ khí. Nói thì nhiều, nhưng tôi biết rất nhiều anh em ở đây đã chơi qua tựa game này rồi. Thậm chí anh em còn cày cuốc sâu hơn cả Sắp Game tôi. Nên không có gì lạ cả khi tựa game này nằm trong danh sách đề cử của Best Game Mobile, phải không nào? Tiếp tục là cái tên Hello Kitty Island Adventure. Tựa game được ví như Animal Crossing, phiên bản Hello Kitty cực dễ thương do Sunblink phát hành. Trò chơi thuộc thể loại mô phỏng đời sống xã hội vui nhộn và thư giãn. Đến với Hello Kitty Island Adventure, anh em sẽ được kết bạn và vui chơi cùng các nhân vật quen thuộc đến từ thương hiệu Sanrio như Hello Kitty, Kuromi, Badmaru, Cinnamoroll, Choco Cast và Agritsuko. Bối cảnh của game diễn ra khi nhân vật My Melody rủ Hello Kitty và bạn bè của mình mở một tiệm quà lưu niệm tại Big Adventure Park, một công viên giải trí lớn nằm trên một hòn đảo nhiệt đới. Nhiệm vụ của anh em sẽ là tham gia cùng nhóm bạn Hello Kitty thực hiện công việc cải tạo cũng như biến công viên giải trí thành một thiên đường hoàn hảo. Nếu là một game thủ đam mê những tựa game giải trí đúng nghĩa thì không có lý do gì để từ chối Hello Kitty Island Adventure. Số 4 về cái tên Monster Hunter Now. Đây là tựa game mới toanh đến từ ông lớn Niantic và Capcom. Trò chơi sử dụng công nghệ tương tự với Pokemon Go, đưa các quái vật khổng lồ ra ngoài thế giới thực của chúng ta trong AR để anh em game thủ có thể đi khám phá và săn quái vật cùng bạn bè. Vào game, anh em sẽ được đối mặt với 13 quái vật nổi tiếng của series này như Grid Dragrid, Puki, Diablos, Ratalot và sẽ còn bổ sung nhiều hơn nữa ở trong tương lai. Đồng thời, hệ thống vũ khí ở trong game khá là quen thuộc, có thể kể đến như là Sword and Shield, Great Sword, Long Sword, Hammer và Light Bowgun. Một điểm duy nhất có thể là hạn chế của Monster Hunter nào chính là game thuộc thể loại màn hình dọc. Tuy nhiên, nếu anh em là fan cứng của dòng game AR thực tế ảo và thích vận động di chuyển khắp nơi như đi phượt thì đây là tựa game không thể bỏ qua. Cái tên cuối cùng trong danh sách đề cử của Best Mobile Game chính là Terranil. Đây là tựa game mô phỏng xây dựng. Nếu các tựa game xây dựng khác yêu cầu anh em phải phá hủy các tảng đá hoặc cây cối để lấy chỗ xây dựng thành phố thì trong Terranil sẽ hoàn toàn ngược lại. Nhiệm vụ của anh em sẽ tập trung vào việc làm sạch môi trường, trồng cây và xây dựng vô số công trình khác nhau để biến vùng đất trở thành một thiên đường. Sẽ có nhiều yếu tố ảnh hưởng đến công việc của anh em như thời tiết, độ ẩm, nhiệt độ, đòi hỏi khả năng quản lý và sử dụng tài nguyên một cách hợp lý. Terranil có đồ họa 24 bit được vẽ tay một cách tỉ mỉ. Anh em sẽ thấy được đủ loại phong cách đặc sắc ở mỗi vùng đất khác nhau. Ngay cả động thực vật ở mỗi nơi cũng đa dạng không kém. Và nói thật lòng là anh em nên chơi thử để hiểu rõ hơn vì sao một cái tên xa lạ như Terranil lại nằm trong danh sách đề cử game mobile của năm nhà. Và đó là 5 tựa game được đề cử Best Mobile Game. Cùng tiếp tục với ứng cử viên hàng đầu cho vị trí The Game of the Year chính là Alan Wake 2. Đây là phần thứ hai trong series game phiêu lưu kỳ dị kết hợp bắn súng hành động cùng tên. Và ở phần 2 này cũng sẽ giải đáp thắc mắc về cái kết khó hiểu ở phần 1.
Trong Alan Wake 2, nhà văn Alan Wake không chỉ có một mình mà còn có một nhân vật hoàn toàn mới, đó là Saga Anderson, đặc vụ FBI đến từ Bryce Falls để điều tra những vụ giết người bí ẩn. Tựa game sẽ nền đồ họa siêu thực, bối cảnh âm mưu xoản tóc gáy rất đặc trưng của nhà phát triển Remedy. Và công cụ chính để phát triển là Nodelight Engine chứ không phải là Unreal Engine 5. Các cơ chế gameplay quen thuộc ở trong Alan Wake 2 vẫn giữ nguyên như phần 1. Một điểm cải tiến ở trong gameplay của Alan Wake 2 đánh giá cao chính là yếu tố Detective điều tra. Tựa game có rất nhiều ngôn ngữ như Anh, Đức, Tây Ban Nha, Nhật Bản, Pháp, Ý, Trung Quốc, Hàn Quốc nhưng không có tiếng Việt. Ứng cử viên tiềm năng tiếp theo là Baldur's Gate 3. Đây là phần tiếp theo của loạt game Baldur's Gate đình đám. Tựa game mang đến một thế giới rộng lớn trong bối cảnh Forgotten Realms của D&D với nhiều vùng địa hình và đa dạng nhân vật. Bối cảnh sau sự kiện của Baldur's Gate 2, Baldur's Gate 3 diễn ra trong thế giới Forgotten Realms của Dungeons and Dragons, tập trung vào thành phố Baldur's Gate và những vùng đất xung quanh. Và như đã nói, game kết hợp yếu tố nhập vai, chiến đấu cùng với giải đố sẽ giúp anh em game thủ có thêm nhiều thử thách để vượt qua mà không gây nhàm chán. Nói thì nhiều nhưng túm lại, đây là một tựa game nhập vai đa chiều và đầy thú vị. Với câu chuyện phức tạp, gameplay sâu sắc và khả năng tương tác cao, anh em có thể chơi đi chơi lại mà vẫn không thấy chán. Sau thành công của hai phiên bản tiền nhiệm, Marvel Spider-Man 2 đã được Insomniac Games phát hành độc quyền ở trên PlayStation 5 trên toàn thế giới. Game lấy bối cảnh 9 tháng sau các sự kiện của phần game Miles Morales, anh em sẽ thấy được nhiều khía cạnh khác nhau về mối quan hệ giữa Peter và Miles sau khi bị một symbiote bí ẩn xen vào. Nội dung của Spider-Man 2 xoay quanh quá trình của Miles, Mary Jane và Harry sẽ phải giúp Peter tìm lại chính mình sau khi tính cách của cậu ta trở nên cực đoan bởi nguồn sức mạnh cộng sinh mới. Đồng thời, ở phần 2 này cũng mang tới dàn nhân vật phản diện mới đầy thử thách như Kraven, Legion, Sandman và Venom. Với một câu chuyện hấp dẫn, lối chơi đa dạng và sáng tạo, game còn hỗ trợ cả tiếng Việt thì chắc chắn phải cho một vote rồi anh em nhỉ. Tiếp theo là cái tên The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Tựa game đã được công bố gần 4 năm về trước và đã ra mắt trong năm nay. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom lấy mốc thời gian sau những sự kiện ở trong Breath of the Wild kết thúc. Phần gameplay chính của game vẫn theo công thức Breath of the Wild, thế nhưng đừng vì thế mà nghĩ rằng đây là một bản mở rộng của Breath of the Wild. Ở The Legend of Zelda Tears of the Kingdom có nhiều khu vực để khám phá hơn, nhiều vấn đề để anh em game thủ có thể thách thức bản thân, nhiều chủng loại kẻ thù để các bạn chiến đấu hơn. Ngoài ra, game còn có hai cơ chế mới là Fuse và Build. Điểm khác biệt lớn nhất của Tears of the Kingdom so với Breath of the Wild đấy là bộ kỹ năng mới, giờ đây có tính ứng dụng rộng lớn và phổ quát hơn rất nhiều. Và nếu anh em chờ đợi Tears of the Kingdom quá lâu thì đây là lúc anh em nên cày cuốc nó thật sự rồi. Cái tên cuối cùng trong video ngày hôm nay, Cyberpunk 2077 với sự trở lại đầy ngoạn mục. Không chỉ mang đến bản cập nhật mới với nhiều cải tiến ấn tượng mà còn bổ sung thêm phiên bản mở rộng Phantom Liberty. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty là một câu chuyện phụ xuất sắc, đan xen một cách khéo léo câu chuyện chính thông qua các kịch bản nhập vai mạnh mẽ, tùy chọn bổ sung và nhiều khu vực mới để khám phá. DLC không làm đảo lộn hoàn toàn Cyberpunk 2077 nhưng đã cải thiện chúng một cách khéo léo. Các cơ chế mới cùng những cải tiến ở bản gốc đã biến Phantom Liberty trở thành trò chơi nhập vai Editor Choice cho PC, PlayStation 5 và Xbox Series XS. Tuy không thể tự do lựa chọn như trong Baldur's Gate 3, nhưng Phantom Liberty có được chất liệu đồ họa vô cùng tốt, phong cách toát lên vẻ quyến rũ của một bộ phim gián điệp. Phantom Liberty giới thiệu đến em game thủ hệ thống tiến trình mới gọi là Reality. Với hệ thống này, anh em có thể nâng cấp nhân vật của mình thông qua các trạm dữ liệu Militech và còn rất nhiều thông tin khác về ứng cử viên đang được vote rất cao này. Ngoài ra, có rất nhiều tựa game đình đám khác như Wonder, Resident Evil 4, Final Fantasy 16 Starfield. Những cái tên siêu phẩm đủ để làm anh em phân vân không biết nên cày game nào, nên chọn game nào. Anh em có thể tham khảo thêm các thông tin game trên trang chủ của The Game Awards 2023 nhé. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'ma be fine.